Đây. Đó, chạm nè. Không. Kiểm tra xung quanh cho nó chạm trước không nha. Nó không chạm thì khui nó ra. Bóc cái lớp này đi. Rồi, dàn ốc nhẹ nhẹ ở đây nè, cầm cái này để kéo lên cho dễ nè. Có bao nhiêu Mắt sẽ biết luôn. Ít keo nó mềm lắm, chì nó mềm lắm. Thấy không? Cầm vỏ lên, lấy mấy cái tản nhiệt đây nè, không lúc tí nữa đóng vô là nó cân lên, đóng không xuống nè. gì cho nó mau đi. Đó là cao nhân mới làm phép xong, thổi một cái nó sẽ lên lại. Các bạn phải nhớ cái động tác thổi này nhé. Rồi, giờ xem nó chạm mặt trên hoặc dưới nha. Nóng quá. Rồi, nó chạm mặt trên. Cho nó nguội lại đó. Phải không? Rồi bên này. Đó. Phải đâu, quay lúc nào nó nóng. Được nè. Đây. Thấy không? Tiếp tục được ra. Rồi. Quay vô đây hết tiếp. Đôn keo. Cái thằng qua con thì kẹp nó sẽ lên. Lên nè. Rồi giờ đóng vô nó lên nguồn nha. Vệ sinh nó sạch đi. Để chân rin đóng luôn. Lo xem dưới nó có chạm không.
Ok. Lấy nó ra ngoài. Chèn mình nó ăn chân rồi đó. Nên rồi. Ok, bỏ hoàn thành vô. Không, gõ ra nhấc lên thẳng thóm rồi bỏ đậy đóng luôn, tiết kiệm đường khâu làm chân. Tụi mình lấy tay che giữa màn hình ảo thuật.
bỏ tay ra tự nhiên. Các bác thấy sửa điện thoại nó có đơn giản không các bác? Rất là đơn giản đúng không? Ít cũng chỉ thế thôi. Đây, Ok. Rồi. Xong. rồi, xin chào các bác.